Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Thịt cừu viên của nhà tôi màu sắc thơm tươi, thời gian liên tục. Chỉ cần ăn một lần, sẽ không bao giờ quên được mùi vị tuyệt vời đó nữa. Nhưng họ không biết, viên thịt cừu này của nhà tôi không phải để người ta ăn. Một tiếng, cửa chớp trước cửa hàng mở ra, khách hàng đổ vào cửa hàng. Ông chủ, tôi muốn 5 bát thịt cừu viên. Ông chủ đưa cho tôi trước, thịt cừu viên nhà bạn ngon quá. Tôi cũng muốn 3 bát, tôi cũng muốn. Mọi người vội vàng đưa tay ra với bố tôi. Sợ chậm một chút sẽ không lấy được súp cừu hôm nay. Bà nội phụ trách thu tiền kế toán. Mẹ và tôi chỉ có thể ở phía sau, làm những việc bẩn thỉu và mệt mỏi. Dù có nhiều khách, mẹ cũng phải tự tay đưa cho bố tôi. Mẹ tôi và tôi không thể liên lạc với nhau. Những khách chậm hơn một bước, chỉ có thể lắc đầu rời đi, tự trách mình đến quá mu âu. Bố và bà cũng không sợ những khách nhân chưa ăn được này không đến nữa, bởi vì thịt cừu viên của nhà tôi hương vị ngon nhất bên ngoài làng, kinh doanh nóng nhất. Thời điểm hàng ngày đến ăn thịt viên cừu, sắp phá cửa hàng của tôi rồi. Chỉ cần ăn một lần, sẽ không bao giờ quên được mùi vị tuyệt vời đó nữa. Bố tôi nhìn những vị khách như sói đói, một nụ cười kỳ lạ. Nào, ăn thêm đi. Bạn không ăn thịt cừu viên nguyên liệu đến từ đâu? Thực ra khi cửa hàng của tôi mở cửa hàng không hắc. Thậm chí vì kinh doanh lạnh nhạt, bố tôi sắp chuyển nhượng cửa hàng này. Bước ngoặt xảy ra vào một đêm cách đây 1 năm. Bởi vì kinh doanh trong cửa hàng rất tệ, số tiền tiết kiệm vất vả của gia đình mấy năm nay đều bị đập vào. Mấy ngày nay cửa hàng càng ngày càng thua lỗ. Nhà đã gần phá sản. Hôm đó cả nhà đều rất buồn. Ở trong cửa hàng, đột nhiên nghe thấy tiếng gõ cửa. Tôi tưởng là khách hàng. Mở cửa là một quần áo và giày dép, người đàn ông què với khuôn mặt bẩn thỉu, nhìn tôi với nụ cười. Tử Hàm. Tôi ngạc nhiên. Tôi chưa từng thấy người này. Sao hắn biết tên tôi? Bà nội tưởng anh ta đến để xin ăn. Vẫy tay đi. Đi nhà khác đi ăn xin. Nhà tôi không có tiền dự phòng cho bạn. Người đàn ông quẩy chân lắc đầu. Tôi không đến đây để xin tiền, mà là để gửi tiền cho các bạn. Cửa hàng của tôi luôn thua lỗ, không ít người trong làng cười nhạo. Bố tôi nói một người nông dân vẫn muốn làm ông chủ. Nghe nói người đàn ông quẩy chưa? Sự tức giận của bố tôi không thể kìm nén được. Đứng dậy cầm tay muốn đuổi người đi. Người đàn ông quẩy chân không có ý định né tránh, mà là hỏi. Tôi có thể làm cho nhà hàng súp cừu của bạn công thức làm người chết sống lại. Các bạn không định lấy sao? Tay bố tôi dừng giữa không trung, tim một nửa. Một người ăn xin già có thể làm gì? Người đàn ông quẩy chân cười, từ trong túi lấy ra một viên thuốc mỡ màu đen, không biết có phải là ảo giác không, khoảnh khắc thuốc mỡ xuất ha. Trong phòng luôn có mùi hôi thối. Người đàn ông quẩy giữ thuốc mỡ trong lòng bàn tay tôi, tự tin đến ngày mai trước khi mở cửa hàng. Cho thuốc mỡ này vào súp cừu và nấu cùng nhau. Đảm bảo khách hàng mua nhà bạn, nhiều người phải bất ngờ trước cửa hàng của bạn. Để tôi xem. Khuôn mặt của bố. Cơ hội kiếm tiền không phải ai cũng có thể nắm bắt được. Người đàn ông quẩy nhẹ nhàng móc khóe môi, một bộ dáng mưu mô. Bà nội đột nhiên xông ra, một viên thuốc trong tay tôi. Giọng nói sắc bén nói, bạn có hảo tâm như vậy. Công thức bí mật này có thể cho chúng tôi, bạn muốn gì? Ha ha, đôi mắt đục của người đàn ông quẻ nhìn tôi chằm chằm, nhìn tôi toàn thân không thoải mái. Những gì tôi muốn, bây giờ bạn không thể trả lại. Nếu bạn muốn đơn thuốc mỡ này của tôi, tối mai vào giờ này, hãy để con búp bê nữ này đến ngôi đền tổ tiên ở đầu làng tìm tôi. Nói xong quay người rời đi. Ngày hôm sau khi mở cửa hàng, bố tôi không ngần ngại đem miếng thuốc mỡ đó đi, ném vào súp thịt cừu. Thuốc mỡ vào súp, ngay lập tức tan chảy không dấu vết. Khoảnh khắc vừa rồi còn là súp thịt cừu bình thường, đột nhiên trở nên thơm ngát. Hương thơm. Thật sự rất thơm. Bố tôi ngạc nhiên hét lên. Bà nội cũng hào hứng cắn một viên thuốc cho vào miệng. Ngon quá. Tôi đã sống rất nhiều năm, chưa bao giờ ăn thịt cừu thơm như vậy. Lúc này đi ngang qua cửa hàng nhà tôi, bà Vũ, mùi thơm của thịt. Tò mò bước vào cửa hàng. Đại ca Ngô, hôm nay nhà bạn mới nấu súp thịt cừu viên, sao thơm thế? Tôi ngửi thấy nó từ xa rồi, tặng tôi một bát thử xem. Bà Vũ nổi tiếng keo kiệt trong làng. Ngày thường nhưng ai cũng có thể tham lam lợi ích nhỏ, bà ấy sẽ không bao giờ mua nó từ túi của mình. Nhưng bà ta cũng có một lợi thế, không chỉ to tiếng. Thích cái gì? Một điều nhỏ nhặt thì ai cũng biết. Hãy để bà ấy quảng cáo thịt viên cừu của nhà tôi, nhưng không thể tốt hơn. Bố tôi nhiệt tình đưa cho bà ấy một bát thịt cừu viên.
Bà Vũ sau khi ăn xong liên tục ngạc nhiên. Thịt cừu viên này quả thật thơm hơn nhiều so với trước đây của nhà bạn. Tôi cũng có thể đóng gói một bát được không? Lại cho nhà tôi anh Mao nếm thử một chút. Với sự tuyên truyền của bà Vũ, thịt cừu viên của nhà tôi chưa đến chiều thì đã bán hết rồi. Bố tôi vui mừng, ngón tay liếm nước miếng đếm số tiền kiếm được hôm nay. Ngẫu nhiên cắn bát xúc cừu còn lại đưa vào tay tôi. Uống đi, hôm nay tâm trạng bố tốt, nước dùng thịt cừu còn sót lại sẽ rẻ hơn cho con. Ngày thường nhà nghèo, nhà chúng tôi rất ít khi được ăn thức ăn mặn. Cho dù là giàu, cũng là bố và bà nội ăn miệng của tôi trước. Nước sắp chảy ra, mở miệng và sẵn sàng nuốt. Ai ngờ mẹ tôi lại cố gắng hết sức để nháy mắt với tôi. Đừng ăn. Mẹ tôi chưa kịp giải thích, bà nội chạy ra trước. Đồ ăn hại. Nói xong trực tiếp lấy đi xúc thịt cừu, không quan tâm đến miệng nóng, đổ hết vào miệng. Bà nội bị nóng lên, đường gân xanh nhưng rút ra khóe miệng liên tục nói rất thơm. Thơm quá, hương vị của nước dùng thịt cừu vẫn còn trong không khí. Tôi hơi lạc lõng, quay đầu nhìn mẹ. Hắn sợ hãi, thì thầm không ăn được viên thịt cừu này. Thuốc mỡ mà người đàn ông cho của thật có hiệu quả. Những người đã ăn đều lười đến thứ hai, ngay còn đến ăn nữa. Bố tôi ra lệnh cho tôi, dù sao tối nay tất cả đều phải có được đơn thuốc. Người mẹ thì thầm. Bố của Từ Hàm, ông già này không phải là người trong làng. Tôi không yên tâm Từ Hàm tự đi, nếu không tôi đi với nó. Tôi biết cơn bão đang đến. Quay lại không nhì, của nhiên sau khi bà nội nghe xong, tiến lên và tát mẹ tôi 2 cái. Nhìn chằm chằm vào mắt hung hăng nói. Cô không nghe người đàn ông đó sao? Chỉ cần nó đi một mình. Đồ vô dụng. Nhiều năm chỉ có một đứa con gái. Thậm chí không nhìn thấy bóng của một đứa con trai. Sớm muộn gì tôi cũng sẽ để con trai tôi bỏ rơi cô. Nói xong chửi thề. Bố tôi rất tức giận khi nghe tin về con trai mình, tiến lên mạnh đá mẹ tôi mấy chân. Thật là một người phụ nữ vô dụng và xấu xa. Xem tôi hôm nay không đánh cô, nhìn thấy bố tôi bắt đầu đánh mẹ tôi. Không phải là tôi không muốn mà là tôi càng tham gia, bố tôi càng làm nặng tay. Bên tai lại truyền đến tiếng bà nội chửi mắng đánh nó đi. Đánh thức nó dậy đi. Đồ vô dụng. Tôi đổi tay và khóc, bố ơi, đừng đánh mẹ nữa. Con đi, một mình con đi lấy công thức cho bố còn không được sao? Mặt trăng bị mây đen bao phủ cả làng. Tối và gờ, chỉ còn lại bọ, thỉnh thoảng phát ra tiếng kêu kỳ lạ vào ban đêm. Da đầu tôi tê dại, bởi vì gần đây trong làng có rất nhiều cô gái mất tích. Một trong số họ là bạn tốt của tôi, Tiểu Mẫn. Họ biến mất lặng lẽ, không có dấu hiệu. Đi trên con đường đen sâu thẳm này, trái tim tôi cứ đập. Không biết tại sao, tôi luôn cảm thấy những cô bé đó không đơn giản như chạy trốn khỏi nhà. Cơ thể tôi run rẩy, trong tay nắm chặt ngọc mà mẹ tôi đã tặng tôi trước khi rời đi. Từng bước đi về phía ngôi đền tổ tiên bị hỏng ở lối vào làng. Ngọc thạch tỏa ra hơi ấm trong tay tôi. Mẹ tôi đặc biệt dặn dò tôi, dù thế nào thì ngọc bích cũng đừng rời khỏi cơ thể. Đây là bùa hộ mệnh bà ngoại để lại cho mẹ tôi trước khi bà mất. Sau một thời gian dài, cuối cùng tôi cũng sợ hãi đi đến trước cổng của ngôi đền tổ tiên. Bên trong tỏa ra ánh nến tối. Ánh nến phát ra ánh sáng màu xanh lá cây đậm, như thể muốn nuốt chửng tôi. Vì mẹ, tôi cắn răng quay người đi về hướng từ đường. Đẩy cửa ra. Bên trong trống rỗng, chỉ có 2 cây nến treo trên bàn thờ. Những ngôi nhà đổ nát có lỗ thông gió khắp nơi. Một cơn gió thổi qua, ánh nến không bóng, phát ra ánh sáng yếu ớt. Một vùng đất xa lạ từ từ trôi vào mũi tôi. Mùi hương quen thuộc, giống như nồi súp thịt cừu viên mà bố tôi nấu. Tôi muốn nhìn xung quanh. Đột nhiên một cơn gió mạnh hơn nổi lên, rơi xuống đất mà không báo trước. Một hơi thở lạnh áp vào cổ. Tôi cứng đờ và không thể cử động. Dưới ánh trăng cửa sổ rơi xuống, hầu như không thể nhìn thấy một bóng người màu đen che tôi một chút. Cô gái. Một giọng nói khàn khàn phát ra từ phía sau tôi. Tôi xoay người. Là người chống nặng. Người đàn ông quẩy chân trong quần áo. Hắn không biết từ khi nào đã đến phía sau tôi. Người đàn ông quẩy quạt. Cuối cùng bạn cũng đến. Bố bạn bảo bạn đến lấy đơn thuốc mỡ. Tôi gật đầu cảnh giác. Đơn thuốc ở trong đền tổ tiên. Theo tôi vào. Hắn đi vào trong bóng tối từ đường. Ngay sau đó bóng dáng biến mất. Tôi đang dự trữ tại chỗ, nếu không mang về nhà, mẹ tôi sắp bị đánh. Tôi cắn răng, lấy hết can đảm đi về hướng từ đường. Đi càng sâu, mùi thịt sườn càng ngày càng nồng, nhưng vẫn không thấy hình bóng người đàn ông què chân. Ngay khi tôi do dự không biết có nên quay lại không, một lực mạnh bất ngờ đẩy phía sau tôi.
Cả người tôi ngã xuống không nghi ngờ gì. Tôi vừa rơi xuống một tầng hầm. Đột nhiên môi trường sáng lên kích thích mắt tôi. Nhưng chờ tôi nhìn rõ cảnh tượng trước mắt, không khỏi hít một hơi khí lạnh. Cho tôi thấy rõ cảnh tượng trước mắt, không thể không hít một hơi. Ở đây có một cái nồi lớn chứa đầy các hạt vàng. Trên mặt đất có mấy cô gái, bao gồm cả người bạn thân nhất của tôi, Tiểu Mẫn. Họ đều là những cô gái mất tích gần đây. Nhưng điều đáng sợ là những cô gái này đều là dê đầu người. Cảnh này thực sự làm da đầu tôi tê dại. Tôi mở miệng sợ hãi, cổ họng lại kêu lên. Lúc này, người đàn ông quầy quạt phía sau nói với nụ cười kỳ lạ. Búp bê, chào mừng bạn mới của bạn. Những con quái vật đang quay mặt về phía tôi. Tiểu Mẫn rất phấn khích khi nhìn thấy tôi. Cơ thể cô ấy đấu tranh tuyệt vọng, nhưng cái miệng đã sớm bị buộc. Một tiếng động cũng không phát ra, chỉ có thể nhìn tôi với đôi mắt đầy nước mắt. Tôi cuộn mình trong góc tường, nhìn cảnh tượng kỳ lạ trước mắt này. Lâu lắm mới tỉnh lại. Tuyệt vọng khống chế bản thân phát ra âm thanh run rẩy. Bạn bảo tôi đến đây. Chính xác thì bạn muốn làm gì? Người đàn ông quầy chân sau khi hít sâu. Kỳ lạ trả lời. Muốn làm gì? Ông ấy đặt một cái trong góc vẫn chưa có. Cô gái biến thành đầu người thân dê giật mạnh lên. Cô gái tuyệt vọng cầu xin không. Không, xin đừng. Người đàn ông quầy chân không phá vỡ sự giúp đỡ của cô gái. Không thương xót, ném cô ta vào nồi lớn đang cháy. Cô gái đấu tranh tuyệt vọng, nhưng cuộc đấu tranh của cô ta có vẻ không được. Cuối cùng rơi vào nồi. Tiếng đau đớn vang vọng khắp tầng hầm. Sớm thôi, chất lỏng màu vàng lập tức tràn ngập đầu cô gái. Một tiếng hét nữa. Cô gái được vớt lê. Thân dưới của nàng biến thành toàn thân màu trắng tuyết. Bị nâng lên nhưng khuôn mặt vẫn là hình người. Cảnh tượng trước mắt quá đáng sợ. Tôi nắm chặt ngọc bích. Cảm giác giây tiếp theo sẽ ngất xỉu. Thấy chưa? Rất vinh dự. Bạn sẽ là con cừu thứ 10 ở đây. Mắt người đàn ông què trở nên rất dữ dội. Nắm lấy cơ thể tôi sẽ ném vào nồi. Tôi đấu tranh. Nhưng tại sao sức mạnh của tôi và ông ta lại quá chênh lệch, hoàn toàn không thể tháo rời. Không khí nóng hổi đã phủ lên má rồi. Thỉnh thoảng có chất lỏng màu vàng cháy xịt lên người tôi. Tôi tuyệt vọng, cố gắng bẻ đôi tay nắm lấy tôi. Cầu xin ông ấy để tôi đi, nhưng cuối cùng không có chuyển động. Nhìn thấy tôi sẽ rơi vào nồi. Ngọc thạch trong tay đột nhiên phát ra. Lông vàng chói mắt này. Toàn bộ cơ thể tôi đang rơi xuống đất một cách thần kỳ. Người đàn ông nóng bỏng trở nên sợ hãi. Chống nặng sợ hãi lùi lại. Làm sao bạn có thể? Sao bạn lại có thứ này? Mắt thấy người đàn ông quầy cọt dường như sợ ngọc trong tay tôi nhanh chóng đưa tay đe dọa hắn. Bạn nhanh chóng đưa cho tôi đơn thuốc mỡ. Người đàn ông quầy chân im lặng hồi lâu, nâng khóe miệng lên cười. Đơn thuốc bây giờ tôi không đưa được cho bạn, nhưng tôi có thể cho bạn thuốc mỡ. Muốn đơn thuốc? Bạn phải là người chăn cừu. Mỗi tuần đến đây một lần, giúp tôi cho 9 con cừu ở đây ăn. Sau khi chúng đều đầy 100 cân, tôi tự nhiên sẽ đưa đơn cho bạn. Thời gian khẩn cấp, mẹ tôi đang ở nhà chờ tôi cứu bà, và tôi muốn ra khỏi đây càng sớm càng tốt. Tôi đành phải giả vờ hứa với người đàn ông què. Người đàn ông què đặt thuốc mỡ vào tay tôi, đe dọa tôi khuyên bạn đừng lừa dối tôi. Nếu không tôi có nhiều cách, cũng sẽ biến bạn thành con cừu thứ 10 ở đây. Tôi về nhà với thuốc mỡ trong lòng lo lắng. Đến cửa nhà, nhìn thấy mẹ vẫn ngồi trên mặt đất, thút thít. Thấy tôi đến mới dám từ từ đứng lên. Khi bố và bà tôi biết tôi không có công thức, lúc đó chỉ trích tôi không đủ năng lực nếu không quay lại đơn hàng. Khi tôi giơ tay lấy thuốc mỡ ra, bà nội lập tức biến thành một khuôn mặt. Lấy thuốc mỡ cũng được. Vừa nói vừa cầm thuốc mỡ. Không có tâm trạng để nghe tôi nói về người đàn ông què. Cuộc sống của tôi không bao giờ quan trọng. Họ chỉ nhớ để có được công thức bí mật. Phải làm theo những gì người đàn ông què nói. Mỗi ngày đến từ đường cho cừu ăn. Cầm thuốc mỡ như một kho báu. Tôi muốn nuốt nó ngay bây giờ. Thuốc mỡ lớ. Vừa mắng tôi vừa ôm thuốc mỡ. Tôi cũng đã quen với bà ta rồi. Bố thấy tôi không có công thức, cũng thở dài nói thật là rác rưởi. Rời đi rồi. Mẹ tôi kéo tôi, hỏi chi tiết chuyện gì đã xảy ra. Hắn nghe xong im lặng hồi lâu, nhẹ nhàng mở miệng thì nghe lời ông ta đi. Con không hiểu. Nhưng những cô gái đó, mẹ tôi lắc đầu, chúng đã biến thành cừu rồi. Số phận của cừu là gì? Tôi há miệng không trả lời. Nhưng trong lòng đã hiểu. Số phận của cừu là bị ăn thịt. Đừng trốn ở nhà ăn cơm nhàn rỗi.
Đi giúp đi. Bên bà nội truyền ra tiếng mắng chửi. Ông lòng muốn đuổi tôi ra khỏi cửa ngay bây giờ. Chỉ vài ngày thôi. Người đàn ông quẩy chân từ lão ăn xin trở thành đại sư. Ngay cả khi không mua, tôi cũng chỉ có thể theo thỏa thuận mỗi tuần mang theo dư thức ăn thừa đi xuống tầng hầm của ngôi đền tổ tiên. Giúp người đàn ông què cho 9 con cừu nuôi dưới đất ăn. Tôi chuẩn bị bữa ăn cho mỗi người, đưa đến trước mặt họ. Ngô Tử Hàm, bạn đã làm tay sai cho con quỷ đó. Bạn không phải nên đến làng tìm bố mẹ chúng tôi, gọi họ đến cứu chúng tôi sao? Vừa lấy dỉa rách ra khỏi miệng họ, một cái nước bọt liền bôi lên người tôi. Tôi lau nước bọt trên mặt một cách vô cảm. Không dám lên tiếng. Tiếp tục động tác trên tay, cho họ cơm. Ngô Tử Hàm, bạn chờ cho tôi. Chờ tôi ra ngoài, tôi nhất định là để bố mẹ tôi tìm bạn đánh bạ. Đồ đàn bà xấu xa, giống như mẹ bạ. Những lời lăng mạ lần lượt xuất hiện. Họ dường như mang theo nỗi sợ hãi và tức giận mà họ đã phải chịu đựng trong những ngày này. Giống như tôi là người đưa họ vào đây. Các bạn đừng mắng hắn nữa, hắn không phải là người đưa chúng ta vào. Nhờ Tử Hàm tốt bụng cho chúng ta ăn cơm, nếu không chúng ta chỉ có thể đói. Người nói thay tôi là bạn thân cũ của tôi, Tiểu Mẫn. Tôi nhìn Tiểu Mẫn một cái nhìn cảm kích. Trong những người này cũng chỉ có Tiểu Mẫn nghĩ tốt về tôi. Rõ ràng tôi cũng là không tự nguyện ép buộc mà thôi. Bạn và chúng tôi đều biến thành người không phải người, ma không phải là ma. Lại còn rảnh rỗi giúp hắn nói chuyện. Đến lúc đó hắn sẽ vỗ bèo chúng ta. Người đàn ông sẽ ăn thịt bạn trước. Sau đó, họ đưa chân cừu ra, đổ thức ăn tôi vừa chuẩn bị xong xuống đất. Tôi cần phải nhắc nhở các bạn, chúng ta chỉ ăn một bữa một tuần. Tiểu Mẫn lại khuyên một câu, cúi đầu xuống nhai nhanh lên. Nhìn cô ta kìa, càng ngày càng giống một con cừu. Tôi thật sự không nỡ nhìn bộ dáng của Tiểu Mẫn. Nhanh chóng quay lưng lại, để nước mắt chảy ra từ mắt. Tiểu Mẫn gọi Tử Hàm về phía sau lưng tôi. Lần sau khi bạn đến, bạn có thể mang cho tôi một cái kéo được không? Mới mọc ra, lông che mắt. Bạn có thể giúp tôi cắt tỉa được không? Tôi đồng ý trong nước mắt, trong lòng không khỏi nghĩ đến mẹ. Tôi có thể mất ngủ rồi, dù sao tôi không thể đi. Tiểu Mẫn và bạn đồng rồi biến thành như vậy. Tôi phải tìm cách cứu họ. Thuốc thịt cừu của nhà tôi vì thêm thuốc mỡ trở nên ngon lạ thường. Kinh doanh cũng ngày càng bùng nổ. Nhưng kinh doanh càng tốt, mặt mẹ tôi càng lúc càng nặng nề. Hắn giống như đang lo lắng cái gì đó. Khách trong cửa hàng đang đối mặt với một cái bát thịt cừu viên ăn miếng lớ. Hắn ăn càng thơm, mặt mẹ tôi càng trắng. Giây tiếp theo lại là che miệng nhanh chóng chạy ra ngoài, nôn bên cạnh một cái cây. Giống như vừa nhìn thấy một cảnh tượng cực kỳ kinh tởm. Mẹ tôi ngẩng đầu lên nhìn tôi. Con nhất định không được ăn viên thịt cừu đó. Mẹ, tại sao? Có biết gì không nói với con đi. Bởi vì, mẹ tôi thở dài. Muốn nói lại thôi, mắt càng sợ hãi. Nhét vài chữ ra khỏi răng. Cái này căn bản không phải cho người ăn. Tôi nằm trên giường vào ban đêm. Sau này bất kể tôi hỏi thế nào, mẹ tôi không muốn tiết lộ nữa. Tôi nhớ lại, những thực khách đến nhà tôi mỗi ngày để ăn thịt cừu viên. Thịt cừu viên không phải cho người ăn, vậy họ sẽ trông như thế nào sau khi ăn? Vẫn chưa đợi tôi tỉnh lại, một tiếng cừu kêu liền vang lên ngoài cửa nhà tôi. Tôi lập tức đứng dậy, làm sao có thể có tiếng cừu kêu? Nhà tôi cũng không nuôi cừu. Tôi cẩn thận nhìn ra ngoài nhà, cho đến một cảnh trước mắt, lập tức làm tôi đứng yên tại chỗ. Ngoài cửa nhà tôi có một bầy cừu. Tôi đếm được ít nhất 50 con. Và cửa hàng xúc thịt cừu của nhà tôi có thể phục vụ 50 khách mỗi ngày. Mẹ tôi không biết từ khi nào đã đứng bên cạnh tôi, ánh mắt hắn trống rỗng. Họ đang đến, họ đang đến. Sáng hôm sau, bà nội và bố tôi nhìn thấy cửa thì bất ngờ đến. Một đàn cừu lớn không có vẻ ngạc nhiên trên mặt. Họ đi lên núi và chặt vài khúc gỗ, bắt đầu sửa chuồng cừu cho gia đình. Nhìn hàng chục con cừu chật ních chuồng cừu, mặt bà nội tràn đầy niềm vui. Ngay cả tiền nguyên liệu cũng tiết kiệm. Tôi sợ quá, bà ơi. Những con cừu này không ăn được, tất cả đều là do khách hàng biến thành. Sau khi bà nội nghe xong lời tôi nói, mặt vặn, đá mạnh vào chân tôi, nói cái gì vậy? Mẹ tôi chạy tới. Có sao không? Đứa trẻ này gặp ác mộng tối qua. Tôi bị mẹ tôi kéo đến một góc không có người. Lần đầu tiên mẹ hung dữ với tôi. Không nên nói đừng nói. Có một số việc chúng ta không thể quản lý được. Mẹ, chỉ còn con thôi, ngoan ngoãn nghe lời là được rồi. Tôi đang vội. Nhưng nếu chúng ta không ngăn chặn họ, ngày càng có nhiều người biến thành cừu. Kể cả bố và bà. Mẹ tôi nhìn xa xăm. Đó là những gì họ mua à? Tôi ngạc nhiên nhìn mẹ tôi. Tôi không thể tin được, một người tốt bụng làm sao có thể nói những lời như vậy. Mẹ không cứu bọn họ, tôi liền tức giận phản bác hắn. Tôi chạy trở lại cửa hàng,
gửi đến những khoảnh khắc ám ảnh về việc ăn uống. Mọi người đừng ăn nữa, viên thịt cừu này không ăn được. Không ăn được. Tôi giơ tay đổ viên thuốc trong bát của một người bên cạnh. Hắn tức giận, đứng lên và tát vào mặt tôi. Bạn trả lại cho tôi viên thịt cừu. Những khách còn lại cũng ngẩng đầu lên, nhìn tôi giận dữ với đôi mắt đỏ tươi. Tôi đã rất lo lắng để hét lên, các bạn nghe tôi nói, viên thịt cừu này không ăn được, không được ăn, tôi là vì tốt cho mọi người. Nhưng họ hoàn toàn không để ý đến lời tôi nói. Họ vây quanh tôi, như thể khoảnh khắc tiếp theo sẽ bóp chết tôi trong tay. Thời điểm quan trọng, mẹ tôi lập tức kéo tôi đi. Hắn toàn thân đổ mồ hôi, rõ ràng là đuổi theo tôi suốt chặng đường. Họ không nghe lời cô. Tại sao? Mẹ tôi nắm chặt vai tôi. Mẹ đã nói rồi, chỉ cần người ăn viên thịt cừu này thôi sẽ dần dần trở nên mê sảng. Họ không thể phân biệt đúng sai nữa. Tôi thất hồn. Về nhà bà và bố tôi đang ở dưới sông bắt cừu trong chuồng cừu. Bố tôi cầm áo trong tay, rau sắc, lần lượt. Sau đó mổ bụng một con cừu đầy mỡ. Mặt cừu đẫm máu đang đối mặt với tôi, đồng tử kỳ lạ nhìn thẳng vào tôi. Cừu này có một nốt ruồi đen lớn trên cằm. Tôi nhớ, khuôn mặt của con trai bà Vũ trên cũng có một nốt ruồi như vậy. Chẳng lẽ nói con cừu này chính là anh Sương? Nghĩ đến đây toàn thân không lạnh mà run. Nhưng con cừu tương tự như anh Sương kia đã không còn nữa. Một con cừu lại bị bố lôi ra. Bà nội phấn khích giơ dao lên. Tôi không dám nhìn lại, sợ lại nhìn thấy cái bóng quen thuộc của dân làng. Một khi ý tưởng này xuất ha, tôi không thể quên trong một thời gian dài. Một buổi sáng, tôi không thể kiểm soát được ham muốn nôn mửa của mình. Không được, nếu không cứu được, những thứ đó đã ăn rồi. Vì người trong tầng hầm của ngôi đền. Tôi lại xuống tầng hầm đó. Mùi thức ăn ở đây ngày càng nồng nặc. Tôi ôm chặt mũi và miệng đi xuống. Cuối cùng cũng nhìn thấy mấy con cừu yếu ớt nằm trên mặt đất. Tuần trước họ sống chết không chịu ăn cơm tôi đưa tới. Bây giờ chắc là đói rồi. Cho tôi cơm. Có cô gái thấy tôi tới, lập tức sáng mắt và hét vào mặt tôi. Tôi đặt một muỗng cơm vào sau bát của họ. Hãy kiên nhẫn và nói với họ, hãy lắng nghe tôi khi bạn ăn. Tôi đến đây để đưa các bạn về nhà. Lát nữa tôi sẽ tháo cái xích sắt này cho các bạn. Nhất định phải nhân cơ hội chạy về. Chỉ cần tìm được bố mẹ, người đàn ông què đó chắc chắn có thể biến các bạn trở lại hình dạng ban đầu. Một vài cô gái không thể tin được sau khi nghe những gì tôi nói. Thật không? Chúng tôi đã từng làm thề với bạn. Cảm ơn bạn đã cứu chúng tôi. Tôi khẽ lắc đầu. Từ Hàm, bạn có mang theo kéo không? Giúp tôi cắt tóc trên người đi. Tôi muốn trở nên xinh đẹp, gặp bố mẹ tôi. Tiểu Mẫn hét vào mặt tôi bình tĩnh. Tôi rút ra một con dao sắc nhọn, nhanh chóng ngồi xổm xuống giúp Tiểu Mẫn sửa tóc. Tôi tập trung giúp Tiểu Mẫn cắt tỉa tóc, nhưng lại không chú ý mấy con cừu phía sau. Kiên quyết bước vào tôi. Ngô Tử Hàm xin lỗi. Một linh cảm xấu xuất phát từ trong lòng. Chưa đợi tôi phản ứng lại, đầu tôi cảm thấy đau dữ dội. Như vậy là bị vật nặng cứng người tấn công rồi. Tôi đau đớn buông kéo trong tay ra. Tiểu Mẫn nhanh tay ngậm kéo. Vào trung tâm ý thức của tôi, Ngọc Bích bị đâm vỡ. Làm tốt lắm. Người đàn ông quẩy chân đắc ý. Lúc này bạn không có gì để bảo vệ bạn. Máu chảy xuống đầu tôi. Mùi máu tràn vào khoang mũi. Tôi nhìn Tiểu Mẫn không thể tin được. Tiểu Mẫn, tại sao bạn? Tiểu Mẫn nhanh chóng thoát khỏi xiềng xích trói buộc hắn. Từ Hàm, tôi thực sự không có cách nào. Đại sư nói rồi, miễn là chúng tôi phá hủy Ngọc Bích của bạn, hắn sẽ khôi phục lại cuộc sống của chúng tôi. Thả chúng tôi ra. Tôi tức giận. Vì vậy, bạn đã lợi dụng tôi. Bạn có biết lần này tôi đến cứu bạn không? Cứu tôi với, Tiểu Mẫn. Bạn có khả năng cứu chúng tôi không? Hãy nghĩ về bản thân nhiều hơn. Bây giờ bạn không thể tự bảo vệ mình. Tôi quay đầu hỏi người đàn ông què quạt bên cạnh. Bạn muốn gì? Người đàn ông què tiến lại gần tôi, bàn tay to nắm chặt cằm tôi. Lần đầu tiên tôi nhìn thấy bạn, tôi biết bạn là người. Hạt giống làm thuốc mỡ. Đáng tiếc cái ngọc lần trước đã cứu mạng bạn. Nếu không, bây giờ tôi đã nấu cho bạn thành loại thuốc tốt nhất rồi. Bây giờ Ngọc Bích của bạn không còn nữa, cuối cùng cũng có thể dùng cho tôi. Tôi cố gắng từng bước lùi lại. Bạn muốn làm gì? Tất cả đều từ từ rút ra một con dao nhỏ sắc bén cho người đàn ông. Nụ cười kỳ lạ với tôi. Bạn sẽ sớm biến thành cừu. Con dao nhọn càng ngày càng gần tôi. Người đàn ông què dường như không muốn con mồi của mình nhanh như vậy. Cái chết. Vì vậy, lần đầu tiên ông ta nhắm vào cánh tay tôi, dao nhọn vào thịt. Máu còn thô. Trán đau của tôi chảy mồ hôi lạnh. Sự áp bức của cái chết cứ ập đến với tôi. Tôi sợ. Lúc này chỉ hối hận sâu sắc. Sao lúc đầu không nghe lời mẹ tôi?
Người đàn ông quẩy chân dường như chán chơi rồi, cuối cùng cũng chĩa dao nhọn vào tim tôi. Cười lên đừng sợ. Sắp xong rồi. Nghe tiếng, không biết gì, bắn rơi con dao trong tay người đàn ông quẩy xuống đất. Nhanh cứu người, tiếng nói mạnh mẽ vang lên. Chỉ thấy hai người đàn ông mặc áo vàng nhanh chóng đưa tôi đến vị trí an toàn. Mẹ tôi cũng tới, bà ấy khóc hết hơi, đưa tay ôm tôi thật chặt. Từ Hàm, tất cả đều là lỗi của mẹ. Tất cả là lỗi của mẹ. Chuyện của người đàn ông quẩy chân không đúng. Quyết đoán nắm lấy Tiểu Mẫn và trượt đi. Và 8 cô gái còn lại cũng vẫn chưa khôi phục lại hình dạng ban đầu. Họ đưa cổ về phía người đàn ông quẩy, bị dẫn đầu mắng. Chết tiệt, bạn đã nói dối chúng tôi. Bạn nói có, khi bạn phá hủy ngọc thạch thì khôi phục lại thân thể ban đầu của chúng tôi. Hai vị sư phụ thở dài rồi lắc đầu dữ dội. Các bạn không nên phá hủy viên ngọc đó. Ngọc thạch mới là chìa khóa đánh bại hắn. Mấy cô gái lập tức hoảng sợ, khóc hỏi sư phụ. Vậy chúng tôi phải làm gì? Tất cả đều do Tiểu Mẫn và người đàn ông quẩy chân đó dạy. Chúng tôi đã làm thế. Chúng tôi bây giờ bộ dạng này còn không bằng chết đi. Thay vào đó quay đầu nhìn về phía mẹ tôi. Bây giờ chỉ có bạn mới biết hắn đi đâu. Chỉ có bạn mới có thể khuyên hắn biết đường trở về. Mẹ tôi lau khô nước mắt. Đi theo tôi. Chắc đang ở trên đỉnh núi. Trên đường đi mẹ tôi nói với tôi về nhiều năm trước. Thì ra người đàn ông quẩy chân đó tên là Lý Tiêu, là em trai của mẹ tôi, chú trên danh nghĩa của tôi. Tại sao bây giờ lại trở thành bộ dáng già nua của đôi chân này? Bắt đầu từ 10 năm trước. Nhà mẹ tôi lúc đầu là mở hiệu thuốc. Lý Tiêu từng là người giỏi nhất trong làng, người học giỏi nhất. Hắn thích nghiên cứu những phương thuốc kỳ lạ. Một vài năm, phương pháp được phát triển bởi bàn tay của ông ấy, mang lại nhiều lợi ích cho hiệu thuốc của nhà bà ngoại. Cả trong và ngoài làng đều khen ông là thiên tài, là thần đồng, người trong làng đều đưa Lý Tiêu lên thần đàn. Hắn càng ngày càng bị ám ảnh bởi nghiên cứu, nhưng thuốc dùng để làm thuốc lại càng ngày càng kỳ quái. Mới bắt đầu, hắn chỉ biết đi trên núi hái chút hoa cỏ cây làm dược liệu. Sau đó là gà, bò giã. Thậm chí một ngày, mẹ tôi vô tình đột nhập vào nhà ông ta để nghiên cứu thuốc. Mới phát hiện ra ông ta thực sự làm thí nghiệm với người. Mẹ tôi sợ lắm, thuyết phục hắn mấy ngày mấy đêm, để ông ấy biết đường trở về, không thể làm những việc có thiên đạo này. Nhưng Lý Tiêu không nghĩ vậy. Ông ấy nghĩ có thể phát triển những loại thuốc này là món quà của ngài cho thế gian. Mẹ tôi yếu đuối và bị hắn đe dọa tính mạng. Ngay cả một chữ cũng không dám nói ra. Rồi mẹ tôi kết hôn, sinh ra tôi, hoàn toàn mất liên lạc với em trai này. Những gì mẹ tôi nghe thấy sau đó là nghe nói Lý Tiêu bị ám khi làm đơn thuốc, bị bỏng bởi thuốc cũng không biết. Cuối cùng mặc dù đáng giá đơn thuốc, nhưng tuổi 30, ông ấy già như 60 tuổi. Sau khi già đi, Lý Tiêu không còn được dân làng nịnh hót nữa. Từng là thần đồng thiên tài, bây giờ mọi người đều không thể tránh khỏi sự ghét bỏ, không thể chịu nổi đòn. Đến tận làng nơi mẹ tôi cưới, ông ấy nghe nói mẹ tôi có một đứa con gái. Ông ấy muốn dùng con gái của mẹ tôi để làm đơn thuốc của Dương Tiên Viên. Vì vậy, ông ấy đã chú ý đến tôi từ lâu. Hắn đã lợi dụng một người đàn ông hư vinh như bố tôi và tâm lý trọng nam khinh nữ để lừa tôi ra ngoài. Mẹ tôi khóc và nói, trước đây bà của con đã nói với mẹ, ó sinh ra là tà thần, hắn sinh ra là để hại mọi người trong nhà. Đó là lý do hắn giết ông bà con, bây giờ lại đến hại nhà chúng ta. Sau khi tôi nghe xong câu chuyện của mẹ tôi, trong lòng vô cùng sốc. Hóa ra người đàn ông quầy quật này lại xấu xa như vậy, muốn giết hết nhà chúng tôi. Vô thức, cuối cùng chúng tôi đã đến đích. Mẹ tôi đưa tay chỉ vào cái hang trước mặt. Hắn chắc là ở đây. Lý Tiêu không được dân làng chấp nhận, thường trốn trong hang. Chúng tôi cùng nhau đi vào trong hang. Trong hang rất tối, tầm nhìn kém. Trong một thời gian, chúng tôi không tìm thấy dấu vết của Lý Tiêu. Hai vị sư phụ có chút nghi ngờ hỏi, bạn có chắc là Lý Tiêu ở đây không? Mẹ tôi gật đầu chắc chắn. Hắn không còn nơi nào khác để đi. Trước mắt đột nhiên lóe lên một bóng đen. Bạn xem có phải nó không? Lý Tiêu của Nhiên nằm ở góc trong động. Một tay đang đặt lên cổ họng của Tiểu Mẫn. Tiểu Mẫn thấy có người đến, nhanh chóng hét vào mặt chúng tôi, cứu tôi với, hắn sẽ giết tôi. Lý Tiêu hừ một tiếng từ mũi. Đừng tới gần hơn nữa, tôi sẽ giết hắn. Mẹ tôi thấy ông ta vẫn còn rất cứng đầu, lau nước mắt nói anh Tiêu, đầu hàng đi, hai sư phụ này không muốn giết em, họ chỉ muốn đưa em về chùa. Sau khi Lý Tiêu nghe thấy giọng nói của mẹ tôi, thân thể không ngừng run rẩy. Tôi không tin chị, các người muốn giết tôi, các người đều là người xấu. Tôi cảnh báo các bạn, lại gần nữa tôi sẽ giết hắn. Tiểu Mẫn rơi nước mắt liều mạng đưa tay về phía tôi. Trước đây là lỗi của tôi không nên làm thế với bạn, cứu tôi.
Cứu tôi với. Tôi nghe thấy tiếng Tiểu Mẫn, ngay cả khi cô ấy phản bội tôi như vậy. Nhưng một mạng người đang ở trước mắt tôi vẫn mềm lòng. Tranh thủ để thương lượng với Lý Tiêu. Tôi lặng lẽ lùi lại. Giữa thời điểm quan trọng, tôi vội vàng tiến lên và cắn vào cánh tay của Lý Tiêu. Tiểu Mẫn trốn thoát, cánh tay ép Tiểu Mẫn lỏng lẻo rất nhiều. Tiểu Mẫn thấy có cơ hội, tuyệt vọng để thoát ra, đập vào mặt tôi. Tiểu Mẫn từ từ không nhúc nhích. Lý Tiêu bị hoàn toàn chọc giận, thật sự đã làm cho Tiểu Mẫn. Tôi chạy đến chỗ mẹ tôi. Trên mặt là máu của Tiểu Mẫn. Mẹ, con không cố ý. Con chỉ muốn cứu Tiểu Mẫn. Mẫn là bạn thân nhất của tôi. Tôi thực sự chỉ muốn cứu cô ấy. Hai sư phụ thầy Lý Tiêu thật sự giết người, lập tức tiến lên đánh nhau với hắn. Nhưng hai tay khó đánh bốn tay. Lý Tiêu nhanh chóng bị hai đạo sĩ khống chế. Một trong những đạo sĩ giận dữ mắng, bạn dám như vậy? Chờ tôi bắt bạn đến trước mặt sư phụ, để ông ấy trừng phạt bạn. Lý Tiêu bị đạo sĩ mang đi rồi, không biết tại sao, trước khi đi, ông ấy không dám nhìn mẹ tôi. Mẹ tôi đã khóc, đặt một viên ngọc bích, đưa cho một trong những đạo sĩ, tiểu sư phụ. Dù sao thì nó cũng là em trai của tôi. Viên ngọc này là của hồi môn mà mẹ tôi để lại cho tôi khi còn sống. Bạn đặt nó lên người em trai tôi đi. Hãy coi như để lại tưởng niệm. Sư phụ hiểu gật đầu. Thật khó để bạn còn nhớ đến con quỷ này nữa. Chờ hắn được sư phụ tôi cảm hóa, hai người có lẽ còn có duyên gặp lại nhau. Mẹ tôi gật đầu. Sẽ có. Mẹ tôi luôn nhìn bóng lưng Lý Tiêu rời đi. Vừa rồi còn rất buồn trên mặt, bây giờ đột nhiên trở nên bình thường. Chúng ta còn cơ hội gặp chú không? Mẹ tôi không nói gì, chỉ là cúi đầu móc khóe miệng cười với tôi. Sau khi vấn đề được giải quyết, chúng tôi về nhà cùng nhau, nhưng nhà đã lộn xộn rồi. Bố và bà tôi mất rồi. Mẹ tôi đi vào chuồng cừu, chỉ vào hai con cừu. Ba và bố con đã biến thành hai con cừu này. Ba và bố cũng ăn viên thịt cừu ở nhà. Tất nhiên cũng sẽ biến thành cừu. Mẹ tôi đã đến số tiền kiếm được trong cửa hàng trong những năm qua. Sau đó tìm thấy một người bán thịt cừu, bán hết những con cừu này trong nhà. Bà ấy dẫn tôi chuyển nhà như thế này. Nhiều năm sau tôi rất tin Phật, thỉnh thoảng sẽ đến đê. Nghe nói lúc đầu trong chùa này xảy ra một chuyện kỳ lạ. Một người đàn ông chân bị hai đạo sĩ đưa về chùa, nhưng mà còn chưa vào chùa thì đột nhiên toàn thân bốc cháy. Cứ như vậy bị thiêu chết. Chuyện này đã trở thành một bí ẩn trong đền thờ. Nghe nói sau khi chủ trì của ngôi đền này biết được chuyện này, vừa đi ra ngoài, cho đến bây giờ vẫn chưa trở về chùa. Đi tìm ai chưa? Tôi hỏi có nên không? Loại chuyện này thật đáng sợ. Tôi cũng là tin đồn, không biết là thật hay giả. Người phụ nữ nói chuyện phiếm với tôi. Tôi cười. Sự thật thì ai biết được. Vừa lúc mẹ tôi lên hương xong từ trong chùa đi ra. Phụ nữ không thể chờ đợi để đi lê. Cô gái, súp thịt cừu của bạn khi nào mới ra khỏi quầy hàng vậy? Tôi quá tham lam, một miếng không ăn thì toàn thân khó chịu. Mẹ tôi cười lắc đầu, gần đây thiếu sót chất liệu. Chờ nguyên liệu xong thì ra khỏi quầy hàng. Đừng trách tôi nhé. Nếu có, bạn phải là người đầu tiên gọi cho tôi. Sau khi ăn nước dùng thịt cừu của nhà người khác làm rồi, nhưng tôi không ăn được nữa. Mẹ tôi nhìn phụ nữ từ trên xuống dưới, lợi ích của khóe miệng sâu hơn vài phần. Không lâu đâu, tôi xem lô nguyên liệu này cũng phải xong rồi. Đến lúc đó nhất định sẽ thông báo cho bạn toàn bộ văn bản kết thúc. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Tôi đã chết hơn 2 năm, hôm nay tôi đã ra khỏi mộ. Hello mấy ní, xem video hay thì hãy đăng ký hội viên, like, comment, donate ủng hộ kênh nhé. Khi chôn cất hơn 2 năm trước, ông nội nói với dân làng đợi 3 năm sau khi tôi chết phải đào tôi ra. Sau một số loại nghi lễ, tôi có thể sống lại, nhưng đã 3 năm rồi. Ông nội bị bệnh lạ và chết. Dân làng sợ hãi, nhanh chóng đào mộ của tôi ra, định chôn cùng ông nội. Bởi vì trong mắt mọi người, tôi và ông nội sẽ mang lại thảm họa cho làng. Người ta nói rằng mẹ tôi đã chết trước khi tôi được sinh ra. Tôi lấy nó ra khỏi bụng mẹ tôi, cho nên người trong làng đều nói tôi là đứa con của quỷ. Vì vậy, dân làng đã xa lánh tôi, cũng không để những đứa trẻ khác chơi với tôi. Nhiều người còn thầm nguyền rủa ông tôi, nhưng lại không dám chọc ông nội tôi, bởi vì ông nội là thầy âm dương nổi tiếng của 10 dặm quanh đây. Ông sẽ thu nhận một số linh hồn cô đơn để họ làm việc cho mình. Bạn đã đăng ký chưa? Khi tôi 18 tuổi, tôi bị bệnh nặng, không có thuốc chữa. Cách duy nhất để giải quyết chính là dùng bí pháp độc nhất của tổ tiên ông nội, tặng cho đứa trẻ 3 năm dương thọ của tôi, rồi chôn tôi xuống đất. Dùng cái chết giả để lừa người cõi âm. 3 năm nữa tôi sẽ được tái sinh. Mà cái này là pháp môn giả chết. Trên đời chỉ có một mình ông nội biết. Sau khi ông nội thực hiện một nghi lễ,
nói với dân làng rằng tôi đã chết, nhưng 3 năm nữa phải đào tôi ra. Dân làng rất kính trọng và sợ ông nội, không dám không nghe, đã đồng ý, nhưng chưa đến 3 năm, ông nội không thể dương thọ được nữa. Dân làng sợ sự hồi sinh của tôi sẽ mang đến thảm họa cho làng, vì vậy họ đã đào tôi ra trước, chôn cùng với ông nội. Khi ngôi mộ được mở ra, không khí đã mất từ lâu sộc vào lỗ mũi, tôi lập tức mở mắt. Mọi người đều sợ hãi, chỉ có một người đàn ông không chạy, nhưng cũng sợ đến sụp xuống đất. Trong quần ướt một miếng, tôi nhận ra anh ta là một thằng ngốc, cả làng bắt nạt hắn. Nhưng anh có quan hệ tốt với tôi, bởi vì tôi từ nhỏ không có cha không có mẹ, luôn bị bắt nạt. Thay vào đó, anh ấy thường bảo vệ tôi, cho nên tôi cứ gọi anh ta là chú ngốc. Theo yêu cầu của tôi, hắn lắp bắp nói ra nguyên nhân sự việc. Mới biết ra bây giờ còn chưa đầy 3 năm. Và ông nội đã chết. Nhưng 3 năm trước ông nội nói với tôi, lễ phục sinh của tôi phải do chính ông nội chủ trì mới được. Bây giờ tôi bị đào lên trước 4 tháng. Vậy có nghĩa là 4 tháng nữa, đến khi hết hạn 3 năm, tôi sẽ chết thật. Tôi sợ đến mức kéo chú ngốc nghếch chạy về nhà. Chỉ thấy nhà đầy lạnh lẽo ảm đạm. Ông nội nằm một mình trên giường phòng ngủ. Ngay cả một bác sĩ tử tế cũng không có linh hồn nào nằm xuống. Và điều khiến tôi tức giận hơn là chú ngốc nói tối qua ông nội đã bị ghét bỏ rồi. Cho đến bây giờ cả ngày, dân làng còn chưa chuẩn bị một cái quan tài. Mặc dù ông nội có tính cách kỳ lạ, nhưng bất cứ ai trong làng có việc gì ông ấy đều nhiệt tình giúp đỡ và không bao giờ nhận tiền, cho tối đa vài quả trứng, 2 bát cơm. Nhưng ông ấy đã chết, người trong làng đối xử với ông như vậy. Nhìn tôi này. Chú ngốc lớn ở bên cạnh cẩn thận nói bọn họ. Họ đào cậu ra là muốn thiêu sống cậu và ông cậu. Ý tưởng này là của ai? Là Lưu Tam Căn trong làng. Ông ấy nói cậu và ông cậu là quái vật, chết thì tốt nhất là đốt đi, nếu không sau này sẽ hại người thân. Nghe được cái tên Lưu Tam Căn, tức giận nhất thời dâng lên trong lòng. Lưu Tam Căn là hộ độc trong làng. Bác sĩ thú ý, cuộc sống nhỏ bé luôn tốt đẹp. Nhưng có thủ cụ với gia đình chúng tôi. Bệnh viện vài năm trước, khi con trai tôi tắm trên sông, bị màn nước cuốn cơ thể thay thế, suýt nữa thì mất mạng. Là sau khi ông nội tôi xuống địa ngục cứu cậu ấy về. Ông nội nói để lại 3 hồn quá nặng sẽ gây hại cho con cháu, bảo anh ta ra sông bày rượu tang 7 ngày. Con phải chuẩn bị đủ loại cống phẩm, hy sinh những con vật trong tay hắn. Quỷ nước có thể để lại 3 hồn, cứ thế chỉ cần để 3 ngày là rút lễ vật. Đêm hôm sau, con trai ông ta bị quỷ nước giết. Nửa đêm tự mình chạy ra ngoài, lao xuống sông. Lưu Tam Căn lại đi tìm ông nội tôi cầu cứu, nhưng lần này ông nội nói gì cũng không đồng ý, chỉ nói một câu tự làm ác không thể sống. Kể từ đó, Lưu Tam Căn thầm hận nhà chúng ta. Tưởng là ông tôi thấy chết không cứu, mới hại chết con trai hắn. Giờ ông nội đã chết, không có gì ngạc nhiên khi anh ấy có ý tưởng tối này. Tôi mở tủ trong nước mắt, tìm một bộ quần áo mới sạch sẽ để thay cho ông nội. Sau đó tìm một số tiền giấy từ nhà, vừa đốt giấy bên giường vừa lặng lẽ khóc. Bên cạnh chú đại ngốc gãi tay gãi má, do dự nửa ngày mới dám hỏi tôi với vẻ sửng sốt. Cậu là người hay là ma? Chú ý không bị lạc. Tập tiếp theo cập nhật ngay đây. Tôi bị bệnh nan y. Để tiếp tục cuộc sống, ông nội dùng môn pháp chôn tôi dưới đất 3 năm. 3 năm nữa sẽ đưa tôi sống lại. Nhưng không ngờ, dân làng của tôi Phạm Úy đã đào tôi lên trước. Tôi về nhà và thấy ông tôi đã chết. Tôi buồn thay cho ông nội. Một bên chú ngốc hỏi tôi, người rốt cuộc là người hay ma? Anh xem ta giống người hay là giống ma? Chú ngốc không được thông minh, vì vậy tôi đã chôn tôi xuống đất 3 năm trước. Gửi mầm đậu chết đã nói cho anh ta biết. Chú ngốc cũng là một sửng sốt. Hình như không hiểu được. Lúc này ngoài cửa đột nhiên có tiếng đánh cồng chiêng đánh trống. Chúng tôi đi ra xem, trong viện ngoài viện lại tụ tập 20-30 người. Chúng cầm ngọn đuốc, có chậu rửa chân, cầm cả vá, đang liều mạng gõ cửa chúng tôi. Có một câu nói ngày xưa, nếu có chuyện gì đó xảy ra với nhà nào đó, bạn có thể cầm đuốc, cầm chậu rửa nhỏ đến cửa nhà gõ bừa bãi. Người ta nói có thể xua đuổi tà ác. Họ thấy tôi rất tức giận, ngừng gõ cửa ngay lập tức. Tôi nhìn họ, tức giận hỏi ông tôi chết như thế nào. Lập tức ánh mắt của dân làng đều không dám nhìn thẳng vào mắt tôi. Đột nhiên để lại đồ, treo tường sổng trại, mang theo một thùng của hạt đen. Một tiếng động vang lên trước mặt tôi. Cậu đúng là một tên khốn. Người đã chết rồi, và bây giờ ông cậu cũng đã chết. Hai người nên bị thiêu hủy cùng nhau, gây rắc rối cho làng. Mọi người đừng sợ, anh ta chỉ là một thây ma sống. Sợ nhất là tôi đã nhìn thấy Lưu Tam Căn đang thổi gió châm lửa. Tôi tức giận, bước lên máu chó đen dưới chân đi về phía hắn. Mọi người nhìn tôi hoài nghi. Lưu Tam Căn cũng há to miệng, mắt đầy sợ.
Trong nhận thức của họ, dù là ma hay zombie, tất cả đều sợ máu chó đen và tiếng cồng chiêng. Nhưng tôi không sợ. Trong nháy mắt, dân làng sợ hãi lùi lại hơn 10 mét. Không ai dám đánh cược ở sân nhà tôi nữa. Tôi âm thầm nói với anh ta cho tôi 7 ngày. Chờ chôn xong ông nội, không cần làm phiền các ngươi, tôi sẽ tìm một nơi để tự sinh tự diệt. Nhưng trước đó, bất kể ai dám nói lung tung, ta muốn mạng hắn. Lời này vừa ra, không ai dám lên tiếng. Sau nửa ngày, để lại mấy tiếng lý nhí hỏi cậu rốt cuộc là người hay ma, hay là cái gì. Tôi không trả lời, chỉ nhìn hắn thôi. Đây là một cơn gió ác, kẹp bụi bay vào mắt tôi. Tôi vô thức nhắm mắt lại. Đột nhiên bị đánh vào sau đầu. Lưu Tam Căn phản ứng lại, một cước đạp chúng ta ngã xuống đất, đồng thời còn kêu trói hắn lại, kéo đến đầu làng đốt. Vĩnh viễn. Rồi dân làng trói tôi lại. Tôi không ngừng đấu tranh, cả làng dần dần đánh tôi. Tôi bị dân làng chặn lại. Tôi cố gắng hết sức để nhớ lại, nhưng lại là một cây gậy đánh vào đầu tôi. Ngay lập tức máu tôi chảy ra. Tôi đã nhìn thấy ngoài làng trước khi mất ý thức. Đèn xanh sáng lên ở mọi hướng, giống như con mắt của vô số con sói bao quanh làng. Lúc này, không biết là ai kêu lên một tiếng, đây là bách quỷ vi hành. Khi tôi thức dậy lần nữa, đã bị trói vào cây châu chấu già ở đầu làng. Mà phía xa vô số đèn xanh trôi nổi ở ngoài thôn. Xung quanh đầy củi, dân làng cầm đuốc trong tay, mắt lạnh nhìn tôi. Và thi thể của ông tôi nằm bên cạnh, tóc rối bù. Bộ đồ tang vừa đổi cũng làm cho nó lộn xộn. Đột nhiên một cơn sương mù của nhiên bốc lên. Tôi hỏi họ, ông tôi chưa bao giờ nợ ai trong làng. Hôm nay các người đối với ông như vậy, không sợ bị báo ứng sao? 8 năm trước, con trai anh đã mất hồn trên núi. Ông tôi 3 ngày 3 đêm không ăn không uống, cứu con trai anh. Anh đã quên chưa? Võ thần, nhà cô năm đầu đánh tiên thú ta bị nó trả thù. Cũng là nhờ lời tốt đẹp của ông tôi, suýt nữa thì lấy đi đôi mắt của mình, mới để cho cái tên Hoàng Đại Tiên tha cho ngươi. Cô nhớ chuyện này chứ? Tôi đã chất vấn nhiều người. Những người đó bị tôi hỏi bất giác cúi đầu. Nhưng Lưu Tam Căn lại cười lạnh một tiếng nói, Nhị Lăng, cậu và ông nội cậu đều ở trong làng. Tôi đoán bất kể ông của cậu đã giúp bao nhiêu người, tôi sẽ phải đốt cả hai người. Sau đó anh ta kích động dân làng nói, mọi người xem đi, chúng đã dẫn đến tội ác trên núi. Bây giờ chỉ có thể đốt chúng để giải quyết vận rủi trong làng. Nếu không tất cả chúng ta sẽ bị trừng phạt. Lúc này dân làng đều giơ đuốc lên hét lên, đốt chúng đi, đốt chúng đi, đốt chúng đi. Nói rồi, Lưu Tam Căn bị dân làng ném đuốc xuống. Đột nhiên ngọn lửa trở thành không khí. Tôi đã bị đốt cháy và hét lên. Chú ý không bị lạc. Tập tiếp theo cập nhật. Tập trước tôi bị bệnh nan y. Để tiếp tục cuộc sống, ông nội chôn tôi dưới đất 3 năm. 3 năm nữa sẽ đưa tôi sống lại. Nhưng 3 năm chưa đến, ông nội đã chết. Vì vậy, dân làng độc ác đã đào tôi lên trước. Hắn trói ông nội và tôi đến cổng làng, đốt bằng lửa, để lại Lưu Tam Căn nhìn thấy tôi bị đốt, khuôn mặt đầy tự hào, cười như ác quỷ. Ngay khi tôi nghĩ mình sẽ chết, một con lốc bất ngờ nổi lên, lướt qua trước mặt tôi. Đột nhiên ngọn lửa trên người tôi bị dập tắt. Mọi người ở đây đều chết lặng. Lưu Tam Căn càng thay đổi sắc mặt. Hắn lập tức ném một cây đuốc trước mặt tôi. Ngọn lửa lại bùng lên, nhưng rồi đột nhiên lại có một cơn lốc, không chỉ dập tắt ngọn đuốc, còn đưa cả lửa cuốn lên người Lưu Tam Căn. Lưu Tam Căn sợ hãi liên tục lùi lại, nhìn tôi liên tục kêu lên yêu nghiệt. Hắn là một con quái vật. Mọi người đi lấy dầu lửa đi, đốt nó đi. Một người dân trong làng tình nguyện nói tôi sẽ đi lấy, sau đó chạy về làng. Lúc này tôi cũng thắc mắc, hai cơn gió lạ liên tiếp, dường như có sức mạnh nào đó đang cứu tôi. Đột nhiên tôi nhớ đến các tiên đường khẩu mà ông nội cúng dường. Chẳng lẽ là chúng tiên cứu ta? Ngay lập tức tôi có sức mạnh, thế là chất vấn Lưu Tam Căn, ông tôi chết như thế nào? Chỉ thấy Lưu Tam Căn trên mặt cơ máu rút ra mấy cái, nói rằng ông của tôi đáng lẽ phải chết từ lâu rồi. Muốn biết chết như thế nào, chờ ngươi làm ma, tự đi hỏi hắn đi. Thấy hắn kiêu ngạo như vậy, tôi nhổ vào mặt anh ta. Cái thằng láo tết, nhổ nước bọt vào tôi, xem ta không giết ngươi. Lưu Tam Căn vừa định đánh tôi, lúc này người lấy dầu lửa bỗng nhiên chạy về, sợ hãi hét lên, không tốt rồi. Anh Lưu, vợ anh sinh con khó khăn rồi. Làm sao có thể, vợ tôi mới có thai 7 tháng. Không qua được, nữ hộ sinh nói phải nhanh chóng đưa đến bệnh viện trong thành phố, muộn thì tính mạng gặp nguy hiểm. Nghe xong Lưu Tam Căn cũng không quan tâm đến tôi, nói rồi sẽ quay lại, muốn thấy tôi phải chót. Hắn lái xe ngựa và đưa vợ vào thành phố. Lúc này người lấy dầu lửa đem một thùng dầu lửa. Hắn đang đốt củi, anh ấy sợ hãi và nói với tôi, Nhị Lăng, người chết cũng đừng trách ta, bất công oan có đầu nợ có chủ. Đến lúc đó cậu đi tìm Lưu Tam Căn tính sổ. Hắn cho chúng tôi mỗi người 100 tệ, cho nên hôm nay cậu phải chết. Nghe xong, tôi hung hăng nhìn về hướng Lưu Tam Căn rời đi. Một điều kỳ lạ xảy ra.
Chiếc xe ngựa kia hình như có cái gì ngăn cản, đều không thể tiến lên. Bất kể bỏ 3 phần lực như thế nào không được, vậy là không đi tiếp. Rõ ràng là đám cháy đã phong tỏa ngôi làng, không ai có thể ra ngoài. Vợ của Lưu Tam Căn nằm trên xe ngựa khóc lóc. Đột nhiên một tiếng khóc kỳ lạ của em bé vang lên từ xe ngựa. Lưu Tam Căn sửng sốt sao? Đón đứa trẻ, nhanh chóng mở chăn ra xem. Kết quả sợ hãi, sắc mặt thay đổi. Thiên thai vào thân thể là muốn một xác hai mạng. Chỉ thấy bụng của vợ Lưu Tam Căn không ngừng lớn lên. Còn nhớ tiếng khóc của em bé kỳ lạ. Đáng sợ hơn là âm thanh này nghe nhiều em bé khóc cùng lúc. Nhưng vợ anh ấy không nói gì cả. Tiếng khóc này từ đâu ra? Lúc này Lưu Tam Căn sợ chết khiếp, đứng đó không biết phải làm gì. Và người đỡ đẻ đang khóc. Đã nói nhà Nhị Lăng không chọc được, các người cứ không nghe. Đầu tiên là ở làng Bạch Cốt này, không ai trong chúng ta thoát được. Tất cả đều phải chết ở đây. Xem tình huống này, người đàn ông cầm đuốc lên, nghiêm khắc nói xem ra Tam Căn ca nói đúng. Ngươi là một con quái vật, hôm nay nếu không thiêu chết ngươi, chúng ta đều sẽ bị hại. Hắn vừa định châm lửa, Lưu Tam Căn một cước liền đuổi người kia đi, rồi quỳ trước mặt ông nội tôi cầu cứu. Tôi đã hại chết một đứa con rồi, vợ tôi cuối cùng cũng có thêm một đứa nữa, nhưng bây giờ thai nhi vào cơ thể, cửa làng lại không biết bị cái gì ngăn lại, chúng ta căn bản không ra được. Ông nội, tôi đã sai, tôi đáng chết, tất cả chỉ là hiểu lầm, xin hãy thương xót và cứu chúng tôi. Lúc này mọi người đều ngu ngốc, vừa rồi còn hung hăng muốn đưa tôi và ông nội cùng nhau. Lưu Tam Căn bị hoảng, cầu xin lòng thương xót. Điều kỳ lạ hơn là Lưu Tam Căn vừa nói xong, ông nội chết đột nhiên mở mắt. Chú ý không bị lạc. Tập tiếp theo cập nhật. Tập trước tôi bị bệnh nan y, ông nội chôn tôi trong đất 3 năm. 3 năm nữa sẽ đưa tôi sống lại. Nhưng 3 năm vẫn chưa đến, ông nội chết rồi. Thế là Lưu Tam Căn ác độc mang theo dân làng, đào tôi ra sớm, định đốt. Nhưng vừa định châm lửa thì ngôi làng bị biến thành làng. Lưu Tam Căn giơ tay quỳ trên mặt đất cầu xin tôi tha thứ. Tôi sai rồi, xin hãy cứu chúng tôi. Lưu Tam Căn vừa nói xong, ông nội đột nhiên mở mắt. Lưu Tam Căn thấy vậy, lập tức bảo người ta cởi trói cho tôi. Những người dân làng kia vội vàng tháo dây thừng trên người tôi. Sau đó Lưu Tam Căn sắc mặt tái mét nói với tôi, Nhị Lăng huynh, tất cả chỉ là hiểu lầm. Nếu anh có thể cứu vợ tôi sẵn sàng bồi thường cho anh. Tôi lạnh lùng nhìn chằm chằm hỏi anh không phải vừa rồi muốn thiêu chết tôi sao? Lưu Tam Căn liên tục lắc đầu không. Tôi sai rồi, nếu anh cứu vợ con tôi sẽ để anh đi ngay. Từ nay về sau, ta Lưu Tam Căn ngay cả dám cũng không dám thêm một cái. Xem cách anh ấy lầm bầm, tôi không để ý đến anh ta, mà là sửa lại quần áo cho ông nội. Sau đó quỳ vài cái đầu với ông nội. Ông ơi, ông yên nghỉ đi. Nói xong câu này đi, mắt ông nội chậm rãi nhắm lại. Tôi đứng dậy, nói với Lưu Tam Căn muốn tôi cứu vợ anh. Hứa với tôi 3 điều kiện. Đừng nói 3 điều kiện, 10 cái cũng không thành vấn đề. Trốn ông tôi, cả làng đều phải dập đầu tiễn đưa. Sau khi ông tôi xuống mồ, không ai được phép di chuyển nơi chôn cất của ông. Mỗi lễ hội, năm mới, trong làng đều phải cúng ông nội tôi. Nhưng thứ này tôi đều đồng ý. Hãy cứu vợ và con tôi. Vợ anh sẽ không chết đâu. Vài người đưa ông tôi về nhà. Không vấn đề gì. Lưu Tam Căn để người khiêng ông nội đi về nhà. Phía sau là xe ngựa của vợ anh ta. Đi đến cửa, tôi thấy chú Ngốc mũi bị đánh, mặt sưng lên ngồi ở trên mặt đất. Trong lòng không có suy nghĩ, tôi hét lên một tiếng, chú Ngốc. Chú Ngốc nhìn thấy tôi đầy mặt hoảng sợ. Đứng lên nói chạy đi, chúng sẽ thiêu sống cậu. Tôi ổn rồi. Nghe này, họ đã đưa ông tôi về. Nghe tôi nói đi. Chú Ngốc cười vui vẻ, không sao là được rồi. Không sao đâu, chú Ngốc. Chú có thể giúp tôi lấy quan tài cho ông nội không? Tất nhiên, nhưng quan tài ở đâu? Lúc này Lưu Tam Căn lại đây tỏ lòng lịch sự, nói tôi có thể lấy quan tài của cha tôi ra, dùng cho ông nội của bạn. Ai muốn đồ của nhà anh? Ông tôi đã chuẩn bị cho mình từ lâu rồi. Ở sau nhà nói, ta dẫn mọi người đến sau nhà. Mở phòng củi, một chiếc quan tài xuất hiện trước mặt chúng tôi. Tôi và chú Ngốc đem thi thể của ông nội vào. Những người dân làng khác cũng giúp xây dựng nhà tang lễ. Lúc này, Lưu Tam Căn đi tới, hỏi Nhị Lăng. Cậu đại nhân đại lượng. Là tầm mắt của vợ tôi. Chúng tôi chạy ra sân, thấy vợ hắn nằm trên xe ngựa, bụng như quả bóng, đã chết rồi. Tôi nhìn chằm chằm Lưu Tam Căn nói lúc này, vợ anh sẽ không chết. Tôi sẽ hỏi lại anh, ông tôi chết như thế nào? Lưu Tam Căn vẻ mặt khổ sở nói ta thật sự không biết. Trong làng cũng không ai biết. Tối qua, ông cậu còn hút thuốc trước cửa nhà. Sáng ngày đầu tiên là thợ mộc Lưu đi tìm ông ta. Tôi thấy ông ta nằm bất động trên giường, nhưng không biết là chết hay là lửa. Cuối cùng là trưởng thôn can đảm đi qua xác nhận ông nội của cậu đúng là chết rồi. Bây giờ nghĩ lại, tôi cũng cảm thấy chết rất lạ. Lúc này tôi nghĩ đến nơi ông nội thờ cúng.
Tôi nói với Lưu Tam Căn đợi tôi một chút, sau đó đến ngôi nhà nơi ông nội thờ cúng. Căn phòng này thường đóng cửa. Ngay cả ông tôi cũng hiếm khi cho tôi vào. Thông thường cửa phòng sẽ có một tấm phù chú. Một tấm phù chú màu vàng, đây là gia tiên, phía trên cúng dường, thêm một cái đạo gia tiên, một tấm phù chú màu đỏ. Gia tiên thờ cúng trên dưới. 4 tộc làm như vậy thì gia tộc mới có thể trường thọ. Không đúng, sai, có gì đó lộn xộn. Nhưng đường đường mà ông nội thờ cúng không có phù chú đỏ, vàng. Cũng không có gia tiên bên dưới, chỉ có một tờ giấy màu đen. Trên đó viết rất nhiều tên. Và những cái tên này chính là cô hồn dã quỷ mà ông nội mấy năm nay thu về. Nhưng có một lỗ hổng trên đó. Tôi nhìn cái lỗ này, tóc dựng đứng. Có chuyện rồi, đây là người giận yếu đuối. Không thể chế ngự được hồn ma, những cô hồn dã quỷ thu được sẽ nhân cơ hội gây loạn. Xử lý trực tiếp, cuối cùng tôi cũng hiểu tại sao ông nội đột nhiên chết. Nhắc vào chú ý không bị lạc tập tiếp theo cập nhật. 3 năm sống lại. Tập trước tôi bị bệnh nan y, để tiếp tục cuộc sống, ông nội chôn tôi dưới đất 3 năm. 3 năm nữa sẽ đưa tôi sống lại. Nhưng 3 năm vẫn chưa đến, tôi bị dân làng của bọn côn đồ đào lên trước. Nguyên nhân là do ông nội thu phục cô hồn, ma cũng làm nổ tung ông ta để nhà thờ ma. Vì vậy, ông nội bị phản phệ lại và chết. Nhưng ông nội cả đời tích đức làm việc thiện, không bao giờ làm điều ác. Một tâm liền vượt thế gian, nhưng lại để lại kết quả như vậy, làm người ta khó bình tĩnh. Đây là một cơn gió thổi qua. Tôi tìm thấy bên dưới lò hương, giấu một ghi chú màu đỏ. Tôi cầm tờ giấy lên và nhận ra đó là chữ viết của ông nội. Trên đó viết là 3 tháng 3 ma bật đèn. Nửa giờ đi núi đến Ngọc Sơn bái núi. Ngọc Hà bái sông thân chớt nửa. Tất cả đều được cấm kỵ. Đầu tôi lập tức ù đi. Hôm nay là ngày mùng 3 tháng 3 âm lịch. Bên ngoài thôn vô số quỷ hỏa, không phải là quỷ ma chơi sao? Xem ra ông nội đã biết trước chuyện này rồi. Nhưng nửa giờ đi bộ lên núi có nghĩa là gì? Còn có câu bái sơn bái và thân nửa chết ở phía sau. Chắc là tôi đã định tâm, lại lấy roi đánh quỷ của ông nội ra khỏi ngăn kéo. Ông nội từng dùng thứ này để đánh ma. Mọi thứ. Sau đó tôi lấy thêm mấy cái chu sa phù nữa. Trở lại sân, tôi đổ nước bát để Lưu Tam Căn cho vợ anh ta uống. Sau đó vung roi ma quỷ lên. Hôm nay anh ta đánh vào bụng vợ Tam Căn. Lưu Tam Căn giật mình. Cậu không thể trả thù cá nhân. Yên tâm, tôi kiểm soát rất tốt. Như vậy mặc dù đánh vào bụng hắn, nhưng sẽ không làm tổn thương cô ta. Sau đó tôi đánh liên tiếp 3 lần. Bụng cô ta đột nhiên phát ra tiếng khóc của em bé. Thêm vài cái nữa, tiếng khóc càng lớn. Nhanh đi lấy nước bẩn, nước sạch mỗi chậu một chậu. Tắm bẩn dùng cho thải trừ ma, nước sạch dùng cho hương đỡ sinh. Tôi một tiếng ra lệnh. Lưu Tam Căn và bà đỡ vội vàng lấy 2 chậu nước, đặt bên cạnh phụ nữ mang thai. Còn một bước nữa, có thể trừ quỷ thành công rồi. Tôi nhìn đồng hồ, bây giờ còn 5 phút nữa là đến nửa giờ. Ngay khi nửa giờ đến, âm dương hai khí rối loạn. Đây là thời điểm tốt nhất để dọn dẹp chúng. Nhưng lúc này vô số quỷ hỏa ở ngoài thôn phiêu bạt, càng ngày càng gần làng. Lúc này bụng của người mẹ không ngừng phập phồng, để lại 3 hồn 7 vía không tự chủ. Ta nhìn vô số quỷ hỏa ngoài thôn, nghĩ bách quỷ dạ hành rốt cuộc là nguyên nhân gì gây ra. Nếu là vì ông nội, nhưng ông nội đã chết, tại sao bách quỷ lại đến làng? Có phải là nhầm vào tôi không? Nghĩ đến đây, đầu tôi không thể không đánh một trận chiến. Nhưng tôi nhanh chóng bình tĩnh lại. Dù sao đây cũng chỉ là suy đoán, mọi thứ phải đợi đến nửa giờ này. Lúc đó là 12 giờ đêm. Xem lời tiên tri của ông nội có thành sự thật không? Nếu nó trở thành sự thật, vậy thì tất cả mọi người trong làng sẽ phải chết. Tôi tỉnh lại, nói với Lưu Tam Căn là bây giờ tôi đã cứu vợ con anh, nhưng không có nghĩa là họ sẽ ổn. Lát nữa nếu có thể ra khỏi làng, anh gửi họ đi trước đi. Nếu không có thể không đi được. Lưu Tam Căn dùng mình, liền gật đầu nói có với tôi. Sau đó tôi lấy ra roi đánh yêu, niệm chú ngữ ngũ nhạc. Ánh nắng mặt trời chiếu sáng ngàn thước vạn trượng. Tôi thật sự hát lá vàng với Quan Âm. Đọc xong, tôi dùng roi thắt lưng trực tiếp đánh vào bụng người mẹ. Chỉ thấy bụng hắn một trận kịch liệt như động. Tiếng khóc của em bé vang lên. Lúc này bà đỡ đẻ ra mặt đầy căng thẳng, cứ nhìn chằm chằm vào người phụ nữ. Đột nhiên hắn kêu lên một tiếng sữa, là một khối máu rơi vào chậu nước thải bên trong. Rồi một đám khói bốc lên. Ngay sau đó, 3 lần liên tiếp, cục đồ rơi vào chậu nước. Khi địch không phục, tiếng khóc của em bé dần dần giảm đi. Nhưng đứa trẻ ma đã không còn nữa. Lập tức lấy đồ đắp lên chậu nước. Sau đó trong chậu nước vang lên một tiếng sôi, giống như mở nồi vậy. Có khói liên tục phát ra từ khe hở. Sau đó bà mẹ hét lên. Một em bé được sinh ra, màu sắc hạnh phúc của cuộc sống. Hét lên là sinh rồi, là con trai. Bà đỡ cái nghe xong vui hẳn, vội vàng chạy tới giúp đỡ. Nhìn thấy điều này, tôi thường thở phào nhẹ nhõm, lau mồ hôi trên trán.
Sau đó nhìn vào chậu nước thải đó. Lúc này trong chậu nước đã không còn sồi nữa. Tôi mở nắp trên ra, chỉ thấy bên trong có một vết máu lớn. Trong mơ hồ còn có khuôn mặt của người quen. Chú ý không bị lạc. Tập tiếp theo cập nhật ngay đấy. Tập trước tôi bị bệnh nan y. Để tiếp tục cuộc sống, ông nội chôn tôi dưới đất 3 năm. 3 năm nữa sẽ đưa tôi sống lại. Nhưng 3 năm vẫn chưa đến. Tôi bị đầu độc bởi Lưu Tam Căn và dân làng. Đau sớm rồi, khi họ định thiêu sống tôi. Vợ của Lưu Tam Căn bị Bảo Thai Hưu đoạt linh hồn. 3 người cầu xin tôi cứu vợ anh ấy. Tôi nhất thời mềm lòng, giúp vợ anh ta bỏ quỷ thi ra khỏi người. Kết quả là máu trong cơ thể được thải ra. Trong mơ hồ còn có thể nhìn thấy khuôn mặt của đứa bé, nhưng nhanh chóng nó lại tan ra. Tôi thở dài, những anh linh này không biết ở lại nhân gian bao lâu. Hôm nay thật vất vả mới có cơ hội vào thai nhi đoạt hồn, nhưng cuối cùng vẫn là linh hồn. Nhưng như vậy cũng được, cũng có thể coi như là giải tỏa nỗi đau của họ. Tôi nói với Lưu Tam Căn là bây giờ còn có thể ra khỏi thôn, đưa vợ con đến bệnh viện kiểm tra đi. Lưu Tam Căn nghe, cúi xuống đất đi anh ơi. Ta Lưu Tam Căn không phải người vô lễ. Lần này tôi cảm ơn anh. Tôi lạnh lùng nhìn hắn một cái, không coi trọng lời thú nhận của anh ta. Mặc dù bây giờ tôi đã giúp anh ấy, nhưng loại người này có thể trở mặt bất cứ lúc nào. Tôi ra khỏi sân, nhìn dân làng canh gác bên ngoài. Tôi nói với họ, bây giờ các người về nhà và đóng gói đồ đạc ngay lập tức. 1 tiếng nữa làng sẽ xảy ra thảm họa. Không muốn chết thì chạy đi. Dân làng sau khi nghe xong ai cũng có vẻ sợ hãi, mất mát. Lúc này Trương Tam đi ra nói muốn chạy đi đâu. Núi toàn là lửa ma, con đường duy nhất ra khỏi làng là lối vào làng. Bây giờ cũng không ra được. Lúc này tôi chợt nhớ ra câu thứ hai ông nội để lại. Ngọc Sơn Bái Sơn, sông Ngọc, một nửa chết, không cấm kỵ. Làng chúng tôi được bao quanh bởi những ngọn núi một bên là sông phía, và tôi đã chết một nửa. Điều này có nghĩa là tôi là người duy nhất có thể cứu dân làng. Lúc này bên bờ sông xa xa, đột nhiên có một tiếng kêu thảm thiết. Giọng nói này tôi quen, là thợ mộc Lưu trong làng. Tôi quen vợ anh ấy lắm. Anh và vợ anh ta đi xem, tôi ra lệnh. Mọi người chạy theo tôi. Đến bờ sông, nhìn thấy Lưu thợ mộc ngồi bên cầu khóc lớn tiếng. Bên cạnh hắn còn có một người, là vợ anh ta. Mắt và lưỡi của Thần Hoa Hạnh đều thò ra. Xem ra đã hết hơi rồi. Người thợ mộc Lưu nhìn chằm chằm vào vợ, hai mắt đỏ ngầu. Tiếng hú liên tục như tặng giày. Tôi lao tới giơ tay, một cái tát vào mặt. Thợ mộc Lưu bị tôi đánh ngã xuống đất, lập tức tỉnh lại. Hắn lộ ra vẻ mặt vô cùng sốc. Tôi không cố ý. Tôi cũng không biết chuyện gì đang xảy ra. Không phải tôi bóp cổ cô ta. Tôi nhìn thoáng qua người vợ. Hắn có vết sẹo trên cổ. Chắc là thợ mộc Lưu chúng ta, rồi bóp cổ vợ mình. Tôi hỏi thợ mộc Lưu, anh muốn lén đưa vợ anh đi trốn, phải không? Người thợ mộc Lưu buồn bã nói Nhị Lăng, tôi sai rồi. Tôi không nên bị đám cháy này dọa sợ. Tôi đã giết vợ tôi. Tôi vừa đến làng, một chân đạp trên cầu là bị chúng ta. Nghe thợ mộc Lưu nói xong, một ngọn lửa vô danh bốc lên từ ngực. Dì Hạnh Hoa lại bị giết chết như vậy. Tôi đi về phía cây cầu. Hôm nay tôi muốn nhìn thấy người nửa chớt như tôi. Có thể qua cây cầu này không? Ra khỏi làng này, dân làng phía sau nhìn tôi lo lắng. Tôi nói với họ nếu tôi qua cầu được, tôi sẽ quay lại đón các người. Nếu tôi cũng không qua được, các ngươi tự cầu phúc đi. Nói xong, tôi vừa đến và bước lên cầu. Trong làng có tiếng chó sủa chói tai. Đầu tiên là 1 hoặc 2, sau đó tất cả những con chó trong làng đều sủa. Nhưng mười mấy giây sau, âm thanh lại đột ngột dừng lại. Mưa làng rơi vào im lặng. Lúc đó tôi nhận ra đã quá muộn rồi. Họ đã vào làng rồi. Mẹ tôi vẫn còn ở nhà. Một bóng người trong đám đông chạy nhanh về làng. Không phải 2 con chó, lớn lên cùng tôi. Tôi hét vào mặt anh ta, quay lại đây. Nhưng hắn cũng không quay đầu lại, biến mất trong bóng tối. Lúc này Lưu thợ mộc nói không mạch lạc, vợ, về nhà thôi. Rồi anh ta bế vợ lên và chạy về làng. Những người còn lại trong làng đều nhìn tôi. Suy nghĩ trong giây lát, tôi quyết định từ bỏ ý định mạo hiểm ra khỏi làng. Cuộc sống của hàng trăm người trong làng, dù sao cũng phải cứu vài người ra ngoài. Vậy, tôi nói với dân làng, các anh hãy đến ngôi đền tổ tiên trong làng trước. Nơi đó tôn thờ đều là tổ tiên của mình, nên an toàn hơn. Tôi quay lại tìm họ, đưa tất cả chúng đến đây và cùng nhau xông ra ngoài. Lúc này nhà ta hàng xóm Vương Thúc đi tới nói, người làng của chúng ta đã đi hết rồi. Còn ông con thì sao? Tôi suy nghĩ một chút rồi nói chú Vương, làm ơn đưa vài người về. Chất quan tài của ông tôi lên xe ngựa và đi cùng. Được rồi. Vương Thúc dẫn theo mấy cái can đảm dân làng, chạy về nhà tôi. Những dân làng còn lại cũng chạy về phía ngôi đền tổ tiên. Và tôi chạy về hướng 2 con chó biến mất. Nhưng không xa đâu. Trên đường xuất hiện một cái xác chó đen. Con chó này chết thảm hại, mồm và chảy lưỡi ra. Đi tiếp đi. Lại xuất hiện mấy cái xác chó.
Những con chó này đều là dân làng nuôi để trông nhà xem cửa hoặc đi săn trên núi. Nguyên nhân là gì? Để những con chó này chết tập thể. Chú ý không bị lạc. Tập tiếp theo hay hơn.